Channel rất vui được gặp lại các bạn và hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với một chiếc đồng hồ đến từ thương hiệu Citizen và đặc điểm của nó là một chiếc đồng hồ cơ rất nam tính, chiếc NH7-49055L. Các sản phẩm của Citizen thì được biết đến với việc là sử dụng chủ yếu là máy Eco Drive, thế nhưng mà không phải vì vậy mà thương hiệu này bỏ quên đi thị trường rất là được quan tâm, đó chính là đồng hồ cơ. Và hãy đến với phần đánh giá nhanh về chiếc Citizen NH7-49055L ngày hôm nay. Đầu tiên là lớp vỏ bên ngoài, có thể thấy đây là một thiết kế rất rắn chắc của đồng hồ Citizen. Các chi tiết của vỏ đều được làm dày và có hình khối nhất định. Phần benzen được làm nổi lên rõ ràng giúp tạo độ sâu cho phần mặt của đồng hồ. Và có thể thấy lớp kính ở phía trên thì là một lớp kính khá dày, cho nên chúng ta có thể yên tâm hơn về khả năng chống chịu va đập của chiếc đồng hồ này. Nhưng mà tiếc, đây chỉ là mặt kính khoáng chứ không phải mặt kính sapphire, cho nên độ chống xước của nó thì ở mức khá mà thôi. Về kích thước thì mặt số có đường kính là 42,5mm với độ dày là 12mm và chiều rộng của dây thì là 22mm. Phần vỏ có núm vặn và nắp đáy là loại vặn chìm nên giúp khả năng chống nước tốt hơn. Dù vậy thì nắp đáy lại sở hữu một phần mặt kính trong suốt giúp cho chúng ta quan sát được phần chi tiết bên trong. Cho nên ban đầu thì tôi dự đoán là chiếc đồng hồ này có khả năng chống nước là 50m, nhưng mà thực tế thì thông số của nó được hãng sản xuất niêm yết là lên đến 100m. Rất ấn tượng với một chiếc đồng hồ mà có nắp kính lộ đáy. Và theo tôi thì mặt kính này đã được làm dày hơn và được ghép với mặt nắp đáy kín hơn. Đến với mặt, phần làm nên nét đẹp của mỗi chiếc đồng hồ, chiếc Citizen này thì tương đối đơn giản. Điều duy nhất hút tôi ở phần mặt đó chính là màu sắc. Phần nền của mặt số được làm xanh nước biển khá là bí ẩn, còn các chi tiết khác thì không có gì quá ấn tượng. Phần mặt được làm sâu dần vào phía trong theo 3 vòng. Vòng ngoài cùng là các vạch chia số phút được làm nghiêng theo phần benzen. Vòng tiếp theo là phần các vạch chỉ giờ với hai chữ số 6 và 12 kiểu Ả Rập to bản, tất cả đều được phủ dạ quang. Vòng trong cùng thì là chứa bộ kim, logo thương hiệu và cửa sổ lịch. Có thể nói đối với đàn ông thì sự đơn giản đôi khi lại làm nên nét nam tính và cuốn hút riêng, và chiếc Citizen này thì được thiết kế theo trường phái như vậy. Phần mặt đơn giản, các chi tiết to bản tạo nên sự cứng cáp rất là riêng. Điểm tôi thích nhất là phần dạ quang của chiếc Citizen này rất là tốt và rất dễ để theo dõi trong điều kiện thiếu sáng. Về máy móc thì chiếc Citizen này dùng máy in-house 8200 được sản xuất tại nhà máy Miyota, một nhà máy rất nổi tiếng của Citizen. Thông số kỹ thuật cơ bản bao gồm 21 chân kính với tần số dao động là 21.600 nhịp trên giờ. Chỉ có điều tiếc đó chính là cỗ máy này thì không có hỗ trợ cót tay cũng như là dừng kim khi chỉnh giờ. Mức trữ cót của chiếc đồng hồ này là 40 tiếng. Mức sai số tương đối tốt so với đồng hồ cơ của Nhật Bản ở mức là cộng 20 cho đến trừ 10 giây trên một ngày. Qua phần kính phía sau thì chúng ta có thể quan sát được cỗ máy Automatic in-house quen thuộc của Citizen. Các chi tiết đều được mạ PVD màu vàng. Quả văng được trang trí theo kiểu mỏ neo khá đẹp và được khắc chìm logo của Citizen cũng như số chân kính. Đây cũng là dấu hiệu để nhận biết đồng hồ thật giả cho anh em. Dù vậy thì các chi tiết khác của máy theo tôi độ hoàn thiện chỉ ở mức khá mà thôi, không được trang trí gì quá đặc biệt. Những điểm trừ này dù sao thì cũng được bù lại với độ bền và với máy móc của Miyota thì các anh em có thể hoàn toàn yên tâm mà sử dụng được. Phần dây kim loại được trải xước toàn bộ. Đường dọc phần trung tâm của dây được làm nổi lên cho cảm giác phần dây này khá là dày. Dây kích thước như tôi đã nói là 22mm. Các mắt dây được đúc đặc cho nên sẽ tạo cảm giác đầm tay khi đeo thử. Phần khóa là kiểu khóa bấm có hai nút nhấc an toàn ở hai bên nên là rất dễ sử dụng. Vừa rồi là những trải nghiệm ban đầu của tôi. Với mức giá khoảng 6 triệu đồng thì chiếc Citizen sử dụng máy cơ này tôi nghĩ là hoàn toàn phù hợp với những anh em nào ưa thích phong cách nam tính mạnh mẽ. Một chiếc đồng hồ nam tính đơn giản nhưng vẫn giữ được nét sang trọng chắc chắn, cho nên nếu là tôi thì tôi cũng sẽ lựa chọn chiếc đồng hồ này cho những dịp đặc biệt. Hãy comment để cho chúng tôi biết cảm nhận của bạn về chiếc đồng hồ này, cũng như đừng quên like và subscribe channel để đón xem những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Và bây giờ để không làm mất thời gian của các bạn nữa thì có lẽ là chúng ta sẽ bắt đầu ngay với câu hỏi đầu tiên. Rồi. Câu hỏi đầu tiên của bạn Hồng Đăng Khoa, chắc là tên của bạn là Hồng Đăng Khoa đấy. Bạn hỏi là cho em hỏi làm thế nào để phân biệt đồng hồ thật và đồng hồ giả.